Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh Móc Len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một cành hoa đậu ngọt. Hoa đậu ngọt móc cực kỳ nhanh mà rất là đẹp này các bạn. Thì cái màu của đậu ngọt nó rất là nhẹ nhàng, tươi mát. Thì các bạn sẽ chọn những cái tông màu nhẹ nhẹ để chúng ta móc phần hoa nha. Đây, mình chọn chỉ tông hồng để chúng ta móc phần hoa. Và phần đài thì các bạn sẽ chọn màu xanh của Batcha hoặc là xanh nhạt nhạt là được ha. Rồi thì sợi len này là cỡ sợi 2 mi của len Milk Cotton 50g. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cỡ kim là đầu 4/0 tương ứng với kim 250mm nha. Thì nó sẽ ra kích cỡ bông như vậy. Chuẩn bị thêm cho mình một ít kẽm mà loại kẽm nẹp lá đó các bạn. Mình sẽ chọn cái size 24 nha, để cái kẽm của mình nó cứng chút xíu, sau mình uốn tập cành cho nó dễ. Rồi thì toàn bộ những nguyên liệu len, kẽm và kim móc Liệu đều có bán ở shop, và Liệu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link để các bạn chọn mua những mã màu len và chúng ta học móc cái mẫu hoa đậu ngọt này nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học thôi nào. Đầu tiên các bạn sẽ móc phần bông hoa trước, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên 1 xích, 2 xích, móc vào trong vòng tròn này 5 mũi nửa kép qua hết 3 sợi len luôn. Mũi nửa kép thứ hai, mũi nửa kép thứ ba, 4, 5. Xong 5 mũi nửa kép chúng ta siết chặt cái vòng tròn lại và móc lên cho mình một mũi móc xích, xoay phần len lại. Tại chân móc đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn, và tại chân móc này móc tiếp cho mình 3 mũi nửa kép vào chung một chân móc, 1 nửa kép, 2 nửa kép, 3 nửa kép. Đó là chân móc đầu tiên chúng ta sẽ có 4 mũi liên tiếp nhau nha. Chân móc thứ hai ngoắt sợi len, các bạn sẽ móc vào đây cho mình mũi kép, một mũi kép, móc một mũi móc xích, một mũi kép thứ hai, móc lên một mũi móc xích, một mũi kép thứ ba. Đó là chúng ta sẽ có 3 mũi kép vào chung một chân móc, và cách giữa các mũi kép là một mũi móc xích nha. Đến chân móc thứ ba ngoắt sợi len 2 lần. Đấy, 2 lần là trên rim chúng ta có 3 sợi len. Móc vào chân thứ ba này một mũi kép cao, gọi là mũi kép đôi đó các bạn nha. Qua 2 lần len, qua 2 lần len, qua 2 lần len. Xong một mũi kép đôi thứ nhất, các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi xích, và lặp lại tương tự như vậy, thêm 4 mũi kép vào chung một chân móc này. Xong một kép đôi thứ hai, móc lên một mũi bóp xích, ngoắt 2 lần len, trên kim có 3 sợi len, các bạn lại móc tiếp mũi kép đôi thứ ba, móc một mũi móc xích, ngoắt 2 lần len, móc một mũi kép đôi thứ tư, xong rồi móc một mũi móc xích, ngoắt 2 lần len, móc một mũi kép đôi thứ 5. Đó, chân thứ ba chúng ta có 5 mũi kép nha, và cái mũi kép cuối cùng này chúng ta không có móc mũi xích nữa, và ngoắt sợi len, móc vào chân thứ tư này cho mình một cụm tương tự như chân thứ hai này. Rồi các bạn sẽ móc 3 mũi kép, và chính giữa 3 mũi kép chúng ta cũng cách mũi xích như vậy nha. Mũi kép thứ hai cách 1 xích, mũi kép thứ ba, mũi kép thứ ba không cần cách xích các bạn nhé. Rồi ngoắt sợi len, móc vào chân cuối cùng này cho mình 3 mũi nửa kép vào chung một chân móc, xong 3 mũi nửa kép các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn, siết chặt lại là mình đã xong cánh hoa thứ nhất. Các bạn móc lên cho mình 1 xích, 2 xích. Rồi
lúc nãy mình khởi tạo là nó sẽ có 5 mũi nửa kép vào trong một cái vòng tròn ma thuật này, thì các bạn sẽ đâm kim vào mũi nửa kép thứ ba này, mũi nửa kép thứ ba này nha. Đây, móc sợi len, móc qua cho mình một xích, rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, và tại cái chân móc này nè các bạn, các bạn sẽ thấy cái chân móc nó hiện ra như vậy nè nha ha, tại cái chân móc mà mình móc cái sợi len đó, rồi móc tiếp vào ngay tại cái chân đó luôn các bạn. Đó, móc vào đó cho mình 5 mũi nửa kép vào chung một chân móc luôn nha, 5 mũi nửa kép cho mình để mình tạo tiếp cái cánh hoa thứ hai. Xong 5 mũi nửa kép, các bạn móc lên một mũi móc xích, quay phần len lại. Ở đây có 5 mũi nửa kép, nó tương tự như cái lần đầu mình vừa khởi tạo. Các bạn sẽ móc tiếp tương tự một cái cánh hoa y chang như mình vừa hướng dẫn. Rồi các bạn sẽ lặp lại tương tự nha. Chân đầu tiên một mũi đơn và 3 mũi nửa kép vào chung một chân móc luôn. Chân thứ hai 3 mũi kép, 3 mũi kép đều cách một mũi móc xích ở giữa, một mũi móc xích nè. Mũi kép thứ ba thì chúng ta không cách mũi móc xích nữa nha. Rồi chân thứ ba là chân ở giữa, các bạn ngoắt 3 sợi len, móc 5 mũi kép đôi và luôn luôn cách một mũi móc xích ở giữa. Một mũi móc xích, rồi mũi kép đôi thứ ba, móc một mũi móc xích, mũi kép đôi thứ tư, móc một mũi móc xích, mũi kép đôi thứ 5. Mình làm lại. Đó, xong 5 mũi kép đôi liên tục, các bạn sẽ ngoắt sợi len, móc vào chân thứ tư này cũng y chang như chân thứ hai, chân thứ tư và thứ 5 móc y chang như chân thứ nhất và chân thứ hai vậy nha, đối xứng qua. Chỉ cho cái chân chính giữa này là các bạn sẽ móc mũi khác đó thôi. Rồi móc 3 mũi kép và móc một mũi móc xích nè, tới mũi kép thứ hai, móc một mũi móc xích, mũi kép thứ ba thì không cần móc mũi móc xích nữa, và ngoắt sợi len hạ xuống cái chân cuối cùng này cho mình 3 mũi nửa kép, 2 3, xong rồi mình hạ xuống một mũi đơn là mình đã xong cánh hoa thứ hai. Đối với một cành hoa đậu ngọt thì các bạn sẽ móc cho mình tổng là 4 cánh hoa, thì ở đây chúng ta sẽ có là 2 cánh hoa nhỏ ở trên và 2 cánh hoa lớn ở dưới. Thì cánh hoa nhỏ là chúng ta sẽ móc 2 cánh như vậy, 2 cánh như vậy là xong rồi nha. Thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích nữa và chúng ta cắt len. Đó, cắt len một đoạn như thế này là chúng ta đã xong cánh hoa nhỏ nha. Cánh hoa nhỏ thì chúng ta chỉ cần 2 cánh như vậy thôi. Đây là nó nằm ở trên cùng này các bạn, nó chỉ cần 2 cánh nhỏ như vậy thôi. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn móc thêm 2 cánh bự ở dưới nè. Cánh bự ở dưới là nó gồm 3 cánh hoa nó xòe ra như vậy các bạn nha. Rồi thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 cánh nhỏ, tương tự công thức như vậy là chúng ta xong cái phần cánh nhỏ nha. Bắt đầu lên phần cánh lớn nè. Mình sẽ tháo một mũi móc xích này ra để bắt đầu chúng ta sẽ làm tiếp một cánh hoa thứ ba nha. Rồi để lên cánh hoa thứ ba các bạn móc cho mình 1 xích, 2 xích. Chúng ta cũng móc một mũi đơn vào cái phần mà ở đây có 5 mũi nửa kép đây các bạn, thì các bạn sẽ móc vào cái mũi nửa kép thứ ba, là cái mũi nửa kép chính giữa đó ha, chính giữa cánh hoa đó, thứ nhất, thứ hai, thứ ba đây. Đó, tương tự như cánh dưới vậy các bạn móc lên một mũi đơn. Rồi thì tại cái chân móc mà chúng ta vừa móc mũi đơn đó, các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và đâm kim vào cái chân móc đó luôn nha. Móc cho mình 5 mũi nửa kép để mình lên cánh hoa thứ ba đó các bạn. 2
3 4 5. Xong 5 mũi nửa kép rồi, các bạn sẽ móc một mũi móc xích, quay phần len lại và móc tương tự giống như hai cánh hoa mình vừa hướng dẫn. Đó, các bạn cũng chia 5 trong móc và móc từng cụm như vậy cho mình nha. Mỗi trong móc các bạn cũng móc đều công thức như mình vừa hướng dẫn của hai cánh dưới. Rồi các bạn sẽ móc tiếp 4 trong móc còn lại tương tự như hai cánh dưới, công thức y chang vậy nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc đến chân cuối cùng này nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng là chân thứ 5 này, thì chúng ta cũng móc vào đây một mũi đơn tương tự như cánh ở dưới vậy nha, siết chặt lại và móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ cắt lên là mình đã xong cái cánh lớn là nó có 3 cánh như vậy các bạn nha. Rồi từ cái sợi mà chúng ta cắt nè với cái sợi mà mình vừa tạo vòng tròn mã thuật ở lúc đầu tiên đó, các bạn sẽ cầm hai sợi này, các bạn cột guốc lại cho mình, siết chặt thật chặt lại, cột guốc cho mình 3 vòng chắc lại nha. Rồi mình sẽ dùng kim khâu len để mình giấu vào trong cánh hoa, hoặc là các bạn có thể cắt ngắn lại một đoạn ngắn chút xíu như vậy. Rồi lát nữa mình sẽ cho keo vào trong cái phần đài á, mình sẽ giấu cái phần len này đi là chúng ta đã xong phần bông hoa. Các bạn lấy tiếp sợi len màu xanh để chúng ta móc phần đài hoa nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên 1 xích, 2 xích, 3 xích, móc vào trong vòng tròn 1 mũi kép, 2 kép, 3 kép, 4 5. Xong 5 mũi móc kép, các bạn siết chặt cái vòng tròn này lại. Rồi móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này và lộn ngược cái phần len này ra bên ngoài nha. Đây là mình sẽ sử dụng cái phần thuận nó ở phía bên ngoài nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích. Tại chân móc đầu tiên các bạn móc cho mình một mũi dời kéo lên qua là mình đã tạo xong một cái phần nhọn của cái đài hoa nha. Bắt đầu lên 1 xích, 2 xích, 3 xích, móc vào chân thứ hai này một mũi dời tiếp, siết chặt lại 1 xích, 2 xích, 3 xích, móc tiếp vào chân thứ ba này một mũi dời. Rồi các bạn làm tiếp theo như vậy nha. Ở chân thứ tư một mũi dời, lên 3 xích, móc vào chân thứ 5 một mũi dời, là chúng ta sẽ có cái phần đài hoa nó có ra 5 cái ria ria như vậy nha. Rồi xong 5 cái ria ria rồi thì các bạn sẽ móc một mũi dời vào chân móc đầu tiên này nha các bạn. Đây, chân đầu tiên này nè, các bạn sẽ móc qua đây một mũi dời, siết chặt lại và cắt lên, cắt ngắn thôi ha. Rồi tại cái chân móc mà mình vừa móc một mũi dời đó, kéo cái sợi len kéo vô, siết chặt lại. Rồi các bạn sẽ cắt ngắn lại chút xíu nữa để chúng ta cho cái phần đài nó gọn chút xíu để mình quấn nó khỏi bị vướng lên nha. Rồi nhét nó vào trong như vậy là chúng ta đã xong cái phần đài, nó có 5 cánh ria ra như vậy nha các bạn. Đối với bông hoa thì mình có 2 size, một size là 2 cánh, một size là 3 cánh. Còn đối với phần đài thì chúng ta chỉ có một size duy nhất như vậy nha. Đó, các bạn sẽ móc tất cả 4 cái đài hoa cho cái cành hoa của mình, nó có 4 phần bông hoa như vậy nha. Chúng ta đến công đoạn quấn trang trí. Thì khi mình mua cái kẽm size 24 thì nó sẽ nguyên thủy, nó dài như vậy. Các bạn sẽ lấy ra cho mình một cái kẽm đây, và mình sẽ bắt đầu cắt theo cái kích thước mình mong muốn nha. Đối với 2 cái bông hoa nhỏ đó, thì các bạn sẽ cắt cái kẽm cho mình là làm đôi như vậy nè. Rồi đó,
cắt làm đôi như vậy nha. Rồi chúng ta sẽ sử dụng một cái kẽm này cho một bông hoa. Rồi các bạn sẽ tại cái vị trí mà chúng ta cắt lên đó, các bạn sẽ đút cái kẽm vào, cho một góc kẽm này vào, rồi mình bẻ đôi lại, bẻ đôi nó lại đó, là chúng ta sẽ có được một bông hoa đó. Một cái kẽm thứ hai thì các bạn cũng bẻ đôi nó lại và cho tiếp một bông hoa nhỏ, bông hoa lớn, bông hoa nhỏ gì chúng ta cũng cắt đôi lại, và mình sẽ sử dụng cái kẽm nó chiều dài cỡ như vậy các bạn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đút cái phần đài hoa vô nè. Các bạn sẽ cho cái phần thuận nó vào bên trong nha, cho hết hai cái kẽm nó vào đó, đưa cái phần đài nó đi thẳng vào như thế này. Rồi các bạn sẽ cho một ít keo vào tại cái vị trí mà chúng ta cắt lên đó các bạn, ít thôi nha. Rồi một ít keo như vậy thôi nha. Rồi bắt đầu mình sẽ đẩy cái phần đài lên nè, dùng cái kẽm siết chặt lại và đẩy cái phần đài lên. Vừa đẩy cái phần đài mà phần bông nó sẽ ôm sát vào trong phần đài, và siết cái sợi kẽm này chặt xuống nè, nó sẽ đưa cái phần bông hoa sát vào. Rồi các bạn sẽ ấn chỉnh đây, chỉnh cho các cái phần mà cái cuốn hoa đó nó xòe xòe ra nha các bạn, cái cuốn đa. Bắt đầu chúng ta sẽ quấn tạo cành nè. Các bạn đưa cái sợi len chúng ta quấn cành đó, các bạn đưa cái chiều dài nó cùng với cái kẽm này luôn nha. Đó, luôn luôn là phải đưa chiều dài nó bằng với cái kẽm này. Một tay các bạn sẽ giữ kẽm và sợi len này, một tay chúng ta sẽ cầm sợi len này. Bắt đầu chúng ta sẽ quấn tạo hình nha. Đây, tại cái vị trí tiếp giáp với phần đài đó, các bạn sẽ quấn chặt cho mình khoảng 3 đến 4 vòng nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ quấn lại xuống, quấn dài xuống cho mình. Rồi vừa giữ cái sợi len, sợi kẽm này chúng ta sẽ quấn đi vào trong cái bông hoa luôn nha. Đó, cái cành kẽm của mình nó sẽ chắc hơn và mập hơn khi mình quấn chung với cái sợi len này. Đó, các bạn sẽ quấn đi như vậy cho mình. Nếu mà cái cành bông ở dưới thì các bạn sẽ quấn nó có chiều dài cỡ tầm là 5 cm thôi, là chúng ta sẽ ráp vào trong cái phần cành. Còn đối với cái bông mà nhỏ nhất ở trên cùng á, thì các bạn sẽ quấn nó có chiều dài cỡ tầm là 10 cm nha. Rồi đây là cái cành lớn thì các bạn quấn chiều dài cỡ tầm 5 cm như vậy, và dùng cái sợi len mình chừa dư lúc nãy nè, các bạn sẽ cột nó lại. Đó, mình nói các bạn chừa dư là vừa để quấn vào trong cái thân kẽm này cho nó chắc, mà vừa sử dụng cái sợi dây để chúng ta cột luôn. Đây là cành bông lớn nha. Rồi cái cành bông nhỏ đó các bạn, cành bông nhỏ nó có 2 bông này. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng là 4 bông như vậy, cách quấn nó như vậy nha. Rồi 4 bông này thì các bạn sẽ ráp so le cho mình cũng được. Đó là bông lớn bông nhỏ nó sẽ nở so le nhau, hoặc là các bạn có thể là ráp 2 bông nhỏ ở trên và 2 bông lớn ở dưới. Nó sẽ nằm so le như vậy cũng được. Đó, khi mà ráp hoàn chỉnh thì nó sẽ so le như vậy rồi. Thì bây giờ cái cách ráp như sau. Các bạn sẽ chọn một cái cành đẹp nhất và nhỏ nhất, nó sẽ nằm ở trên cùng nha. Và bắt đầu chúng ta sẽ ráp 4 cành này tạo thành một cành bự ha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ chọn 2 cành bông đẹp nhất nằm ở trên cùng, thì mình chọn so le nhau nha, một cành lớn một cành nhỏ như vậy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ ráp 2 cành này với nhau trước nè. Thì chúng ta cũng đưa sợi len vào, đưa dư như mình vừa hướng dẫn lúc nãy đó, luôn luôn là phải đưa dư sợi len như vậy hết cho mình nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn 2 cành này lại với nhau trước nè. Đây, tại vị trí này các bạn sẽ quấn chặt, luôn luôn khi vị trí tiếp xúc phải quấn chặt cho mình từ 3 đến 4 vòng để nó tiếp xúc chặt với nhau, nó không có bị bung nha. Đó, khi quấn chặt lại rồi thì các bạn sẽ quấn xuống cho mình cỡ tầm 2 cm nữa, và mình đưa tiếp một bông hoa tiếp theo vào. Đó, 1 đến 2 cm thôi. Rồi các bạn sẽ ráp tiếp một bông hoa nữa vào cho mình.
thì các bạn sẽ chọn bông nhỏ và bông lớn bất kỳ. Mình cho nó so le nhau như vậy là được nha. Đó, 3 bông nó đã có cái độ so le nhau như vậy rồi thì các bạn sẽ quấn tiếp cái bông này cho mình có chiều dài cỡ tầm là 3 cm nữa nha. Tại vị trí tiếp xúc các bạn cũng nhớ là quấn cho chặt vào cho mình 3 vòng, 3 vòng như vậy rồi quấn xuống cho mình cỡ tầm 3 cm nữa nha. Rồi được 3 cm chúng ta sẽ đưa một cái bông hoa còn lại vào thì các bạn sẽ nhớ điều chỉnh cho nó so le nè. Đây, nó so le cỡ này hoặc là xuống chút xíu cũng được tùy các bạn nha. Đó, nếu xuống chút xíu thì các bạn sẽ quấn thêm cho mình 1 cm nữa. Còn nếu các bạn mà để các cái bông hoa nó gần nhau thì các bạn sẽ quấn nó vừa vừa thôi. Đó là tùy mình điều chỉnh cái cánh hoa cho nó so le đều theo cái ý mình nha. Đây. Rồi chúng ta sẽ quấn cái cành còn lại tại cái vị trí này nhé các bạn. Chúng ta cũng chốt 3 lần lên tại cái vị trí tiếp xúc của hai cành hoa như vậy. Rồi siết chặt lại cho mình cành cuối cùng này, siết chặt thật chặt nè nha. Để cành cuối cùng này cái điểm tiếp xúc nó nhiều lên nè. Rồi các bạn sẽ quấn cho đến đoạn cuối cho mình luôn nha. Rồi các bạn muốn chừa cỡ dài cỡ bao nhiêu thì các bạn sẽ quấn tiếp theo như vậy. Rồi quấn đến đoạn cuối rồi thì chúng ta cũng gút lên tương tự như vậy và cắt lên nha. Hoặc là các bạn có thể là dùng keo nến để chúng ta chốt cái đoạn cuối này và mình dùng súng bắt keo để nhỏ cố định nó lại. Đó thì có hai cách để các bạn sẽ làm cái đoạn cuối như vậy cho mình nha. Rồi cắt lên điều chỉnh là chúng ta đã xong cái phần cành hoa. Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong cành hoa đậu ngọt rồi ha. Nếu các bạn thấy video này hay nhớ cho mình xin một like với nha. Và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ đó thì mình sẽ trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất để các bạn hoàn thành mẫu hoa đậu ngọt cưng cưng này ha các bạn. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.